Cái thành tựu của cha mẹ không phải là bằng cấp của đứa con, mà chính cái đạo đức của đứa con. Tại vì đạo đức mới nuôi nó sống. Còn bằng cấp chỉ là cái tài học của nó, mà nếu nó không có đạo đức, có thể cái bằng cấp này, cái tài năng này sẽ đưa nó trở thành một người cống cao ngã mạn, khinh thường người khác, và thậm chí nó lấy cái tài năng này nó tác hại đến người khác nữa, mà không bằng cái đạo đức. Cho nên á, thà là mình nhận một người hiền lành còn hơn một người khôn ranh quỷ quyệt. Vì cái đó không phải là thành tựu của con người, mà nó sẽ có thể không khéo nó đưa con người tới chỗ đọa lạc tội lỗi.